bạo loạn. Nguyên nhân được xác định là do một nhóm người trong trạng thái sắc xấu tiếp tục tấn công những người đi đường. Nạn dịch này bắt nguồn từ một loại vi nhựa có trong đồ dùng bằng nhựa có tên là Pony NHH. Loại vi nhựa này khi đi vào cơ thể qua đường tiêu hóa hoặc đường máu sẽ thâm nhập và phá hủy khả năng tự chủ của con người hệ thần kinh. Mặc dù loại vi nhựa này mới được xác định và xác suất có trong đồ nhựa là rất thấp, nhưng đây cũng là một lời cảnh báo người dân hãy hạn chế sử dụng đồ nhựa để tránh nhiễm phải loại nhựa này. Sau đây chúng tôi sẽ nối máy quay trực tiếp với phóng viên Huy Hoàng tại hiện trường vụ bạo loạn. Chúng tôi đang có mặt tại hiện trường của cuộc bạo loạn. Những xác sống trở nên vô cùng hung bạo, có thể tấn công bất cứ ai lọt vào tầm ngắm của chúng. Khuyến cáo tất cả người dân hãy chuẩn bị sẵn đồ ăn lương thực và ở trong nhà cho đến khi nạn dịch chấm dứt. Phóng viên Huy Hoàng tại trường quay của cuộc bạo loạn. Con bị nó cái Nạn dịch đã gia tăng xảy ra toàn đất nước. Thức ăn dự trữ sẽ được cấp phát vào mỗi thứ Bảy hàng tuần để người dân ở trong nhà và tránh ra ngoài. Một xe chở lương thực dự trữ của chính phủ đã bị đám zombie cản trở và tàn phá. Nạn dịch đang bùng phát ngày càng ghê gớm. Xuất hiện dấu hiệu tương tự ở động vật. Thế giới đang trở nên hoang mang tột độ trước nạn dịch này. Nạn dịch đang bùng phát trên toàn thế giới. Những khu vực vô trùng đang được lập ra nhằm bảo vệ người dân an toàn. Một tối lệnh điện từ Liên Hợp Quốc hay bắn bỏ bất cứ ai nhiễm phải dịch bệnh và không được ra khỏi nhà bất cứ lý do gì. Chính phủ đã cử trực thăng đến cứu trợ cho những người còn sống sót để đưa họ tới khu vực an toàn. Những người dân, anh hãy tìm sóng của trực thăng, xem mong muốn di chuyển đến trực thăng để đưa tới nơi an toàn. Ở xung quanh chúng ta, gần như không thể nào không tìm thấy thứ gì đó không được làm từ nhựa trong phạm vi nhỏ. Nó xuất hiện nhiều tối lỗi khi mà chúng ta hết giá trị sử dụng. Chúng đã trở thành rác thải và buồn tay khi chỉ có khoảng 20% trong chúng được tái sử dụng. Vậy số còn lại sẽ đi đâu? Như chúng ta đã biết, số còn lại sẽ tiếp tục tồn tại từ bãi rác dưới lòng đất, từ cống ngầm rồi đến sông và biển và còn rất nhiều nơi. Bởi vì chúng có tuổi thọ rất cao, khoảng 4.500 đến 1.000 năm. Chính vì tuổi thọ quá cao ở chúng và sau nhiều năm nghiên cứu, các nhà khoa học đã phát hiện ra một loại hạt chất có thể gây nguy hại cho con người và cũng chính từ các rác thải gây ra, đó chính là hạt vi nhựa. Chúng chính là mối nguy hại lớn nhất mà nhân loại đã phải đối mặt. Để giảm bớt tác hại của chúng, đầu tiên chúng ta nên ý thức được rằng khi vứt chúng đi không lâu sau đó, chúng sẽ tìm lại đến bạn bằng một cách nào đó. Vậy nên hãy có trách nhiệm. Phần hóa sinh vật nhựa này là một người bạn vô hại và hữu dụng. Nhựa sẽ không còn là mẫu đi sợ và có hại nếu mỗi ngày chúng ta đều để bảo vệ môi trường vì chính mỗi hành động của chúng ta hàng ngày. Mình sẽ không bao giờ sử dụng đồ nhựa nữa. Mình sẽ không để nạn dịch ấy trở thành sự thật đâu. Vì một tương lai tươi sáng, tôi chọn không rác thải nhựa.